Vâng, xin kính chào tất cả anh em trong nghề nhôm kính. Ngày hôm nay thì xin chào mừng với tất cả anh em trong nghề nhôm kính đã đến với cái chương trình giới thiệu về cái dòng sản phẩm máy làm cửa nhôm của công ty chúng tôi, công ty cổ phần xuất khẩu Factor Việt Nam, chuyên cung cấp nhập khẩu tất cả các sản phẩm máy làm cửa nhôm, cửa nhựa trên khắp 63 tỉnh thành tại Việt Nam hiện nay. Và ngày hôm nay thì quý vị khách hàng chúng ta đang tham quan một cái sản phẩm như ở trên này. Thì với cái dòng sản phẩm này thì chúng tôi sẽ cam kết mang tới cho tất cả quý vị khách hàng một cái dòng sản phẩm giá trị thì tốt nhất và giá thành ưu đãi và chế độ bảo hành bảo trì thì tốt nhất trong tất cả các sản phẩm các công ty bán máy hiện nay trên thị trường. Và khi quý vị khách hàng chúng ta mua sản phẩm thì chúng tôi sẽ hỗ trợ vận chuyển về cho chúng ta và sẽ có kỹ thuật về lắp đặt, chuyển giao công nghệ và bảo hành cho chúng ta trong những cái thời gian. Và ngay bây giờ đây tôi sẽ giới thiệu cho tất cả quý vị khách hàng cái dòng sản phẩm, và cái dòng sản phẩm này thì được khách hàng trên khắp 63 tỉnh thành ưa chuộng và bán chạy nhất trong tất cả các sản phẩm máy cửa nhôm hiện nay. Và cái dòng sản phẩm này thì mang tên đó là máy cắt nhôm 2 đầu 9F, quay đa góc, ray dẫn hướng là ray vuông và thân bệ máy to hơn những cái sản phẩm thông thường. Và tổng quan chi tiết của sản phẩm đó là mỗi một đầu máy là 2,2 kW và hai đầu máy này thì là 4,4 kW. Đường kính lưỡi là 450, sử dụng lưỡi đó là Wagen của Nhật Bản, vết cắt rất là đẹp và rất là chính xác. Và cái dòng sản phẩm này sẽ gồm hai đầu máy, một đầu máy cố định và một đầu máy di chuyển. Khi chúng ta muốn cắt thì chúng ta sẽ lấy số đo để chúng ta kéo đầu máy và chúng ta sẽ xem cái kim chỉ thước ở đây. Đấy, và sau đó thì chúng ta sẽ thay vì chúng ta chốt tay ở đây thì chúng ta sẽ sử dụng chế độ hãm hơi. Chúng ta hãm nó lại thì chúng ta dùng hãm hơi này thì nó sẽ nhanh hơn và chính xác hơn rất là nhiều so với cái chế độ hãm tay ở đây. Và cái sản phẩm này thì nó sẽ quay đa góc, một góc là 45 độ ngửa ra như chúng ta đang nhìn ở trên đây. Đây chính là góc 45 độ ngửa ra và một góc là 45 độ úp vào, thì đây chính là góc 45 độ úp vào. Tất cả cái thao tác đều được hoạt động trên cái bảng điều khiển này và chúng ta sẽ chỉ việc bấm nút thôi. Và một góc nữa đó chính là góc 90 độ. Đây là góc 45 độ úp vào và đây là góc 90 độ. Và chúng ta đang nhìn cái tổng quan của cái mặt của nó đây ạ. Tất cả những cái mặt ở đây đều là những cái bệ thép rất là dày và rất là chắc chắn ạ, để đảm bảo cái sự nó không bị han rỉ và đảm bảo cái sự chắc chắn. Gồm 3 piston kẹp nhôm như chúng ta đang nhìn ở trên đây. Và hai bên đầu máy thì đều có máng trượt DC. Khi chúng ta cắt thì DC nó sẽ tự động nó trượt ra theo cái máng trượt DC này, thì nó không bị vấp nhôm và không bị nổ hỏng nhôm, không bị hút nhôm vào bên trong, nó là gãy lưỡi rất là nguy hiểm. Chụp về thiết kế nó lên xuống theo phương thẳng đứng. Đấy. Và chúng ta sẽ quan sát một số cái chi tiết cải tiến của cái dòng sản phẩm này nó khác gì so với những cái sản phẩm thông thường, và tại sao chúng ta nên đầu tư cái dòng sản phẩm này để chúng ta làm sản xuất ra những cái thành phẩm nhôm kính của chúng ta. Đấy. Và tiếp theo chúng ta sẽ quan sát đó là cái hệ thống đường ray trục thì nó khác với những cái sản phẩm thông thường trước kia. Thì sản phẩm ray này là ray phi 42 dây to mà nó được đặt liền với thân máy này không kê. Đấy, để đảm bảo cái độ chắc chắn. Và chúng ta sẽ quan sát tiếp theo là cái ray dẫn hướng bên trong ạ. Cái ray dẫn hướng bên trong để mà đẩy motor lưỡi cắt ra thì mỗi một đầu máy thì motor nó sẽ được trượt trên hai cái đường ray. Thì cái ray dẫn hướng này thì nó sẽ sử dụng cái ray vuông như này ạ. Ray vuông mang cá đấy ạ. Nó rất là cái độ ổn định của nó tốt hơn. Những cái sản phẩm thông thường thì sử dụng cái ray biôm như này để dẫn hướng, còn sản phẩm này sử dụng ray vuông. Đấy, rất là an toàn, rất là tốt. Và sản phẩm này thì chúng ta sẽ quan sát về cái thân bệ máy đấy ạ. Đây chính là cái thân bệ máy với cái dòng sản phẩm máy cắt nhôm 2 đầu 9F thế hệ mới năm 2019 này, thì sẽ sử dụng cái thân bệ máy này nó to hơn, thì thân bệ máy nó to hơn, đầm hơn và chắc chắn hơn. Chúng ta cắt thì nó không ảnh hưởng đến góc cắt của chúng ta, rất là to và chắc chắn. Và tiếp theo thì chúng ta sẽ quan sát một số cái cải tiến nữa về cái mặt sau của máy. Đấy, mặt sau của máy này thì cái thiết kế piston dầu và piston khí thì nó được làm gọn ở bên trong. Thì trong cái hộp đầu máy đấy thì nó sẽ đảm bảo cái diện tích của chúng ta nó được tốt hơn mà nó không ảnh hưởng đến cái va đập hoặc những cái piston. Còn những cái sản phẩm thông thường thì nó lồi ra như này. Đây, piston chuyển góc ấy rất là to. Mặt sau của nó bằng bệ thép đấy ạ. Tất cả bằng bệ thép hết, rất là chắc chắn. Hai bên đầu máy thì giống như nhau. Đây, và chúng ta sẽ quan sát về đây là cái chế độ khi chúng ta cắt thì đây là cái chế độ mà va chiết áp để mà đẩy lưỡi cắt ra ngoài. Thì thay vì chúng ta phải tháo cái này ra, chúng ta chỉnh cái va chiết áp ở bên trong này. Thì đây chúng tôi thiết kế cải tiến thì chúng tôi sẽ đưa nó ra ngoài, thì chúng ta căn chỉnh thì nó sẽ dễ dàng hơn rất là nhiều. Và tiếp theo đó là hệ thống điện ở đây ạ. Chúng ta sẽ quan sát sử dụng hệ thống điện dòng 9 cao cấp đấy ạ.
sẽ gồm một cái chống đảo pha để tránh đó là hiện tượng quay ngược motor, ngược lưỡi sẽ hỏng lưỡi rất là nguy hiểm, át tổng ấy, cầu trì, những cái khởi động từ. Và đây là những cái rơ le nhiệt đấy, để đảm bảo chúng ta làm việc lâu dài nó bị nóng thì tự động máy nó sẽ ngắt, nó không làm việc nữa, nó rất là an toàn. Hai ngăn cách biệt, ngăn điện và ngăn hệ thống van từ cách biệt, van điện từ cách biệt nhau để đảm bảo cái sự an toàn. Và tất cả đầu máy thì đều có những cái chế độ phun dầu, và phun dầu này là phun dầu kỹ thuật số. Đấy, phun dầu kỹ thuật số bằng những cái timer thời gian ở đây. Đấy, chúng ta điều chỉnh những cái thời gian khi mà lưỡi ra thì bao nhiêu giây thì nó sẽ cắt, và lưỡi thu về bao nhiêu giây thì nó sẽ dừng phun dầu. Đấy, chúng ta điều chỉnh ở đây công tắc nguồn. Và sau đây tôi sẽ tiến hành cắt thử các thành phẩm cho tất cả quý vị khách hàng. Chúng ta sẽ được hiểu rõ hơn về cái dòng sản phẩm này. Chúng ta sẽ tiến hành lấy số đo này. Kích thước này chúng ta sẽ rút tay này. Chúng ta sẽ đưa nhôm vào, sau đó chúng ta sẽ cân lại. Đây là cắt góc 90 độ. Và sau đó chúng ta sẽ tiến hành đó là bấm nút khởi động motor. Sau đó chúng ta sẽ tiến hành bấm nút start. Xe sẽ tự động trượt ra ngoài ạ. Và đây chính là những cái thành phẩm khi chúng ta cắt nhôm. Vết cắt thì rất là đẹp và rất là mịn ạ. Đây là nhôm sinh pha dày, chính hãng rất là dày ạ. Và trên đây là tổng quan chi tiết sản phẩm máy cắt nhôm 2009S, và hiện tại đã được khách hàng tin tưởng và sử dụng nhiều nhất trên khắp cả nước trong 63 tỉnh thành. Đấy, và quý vị khách hàng chúng ta sẽ yên tâm đầu tư sử dụng cái sản phẩm này. Và ngoài ra đây chính là cái kho máy của công ty chúng tôi tại cơ sở, tại trụ sở chính đó là tại miền Bắc, gần bến xe Yên Nghĩa, quận Hà Đông, Hà Nội. Đấy, chúng tôi cung cấp rất là nhiều các dòng sản phẩm, gồm các sản phẩm 05 hay là các sản phẩm máy 08, các sản phẩm máy phay đố, ép góc, đột dập nén khí, máy khoan khóa đầy đủ.